Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Lạnh Mai Chi. Ngày hôm nay mình lại tiếp tục làm video clip để chia sẻ với các bạn về một cái ban bệnh của một cái máy điều hòa Daikin KR32. Một cái ban bệnh liên quan tới quạt giàn lạnh. Thì bên mình đã kết nối cái bệnh này thì nó liên quan đến quạt giàn lạnh, chính vì thế mà mình không cần kết nối với bo công suất. Cho nên là mình không có tháo bo công suất mang về. Thì ở đây thì hiện tại mình đã kết nối với một cái quạt giàn lạnh của nó rồi. Và cái quạt này thì là cái quạt mà mình thường xuyên để sửa chữa máy móc. Chính vì thế mà cái quạt này chắc chắn là tốt rồi. Thế nhưng mà ở đây thì mình sẽ làm video clip để hướng dẫn chia sẻ cho các bạn là chúng ta sẽ làm thế nào để chúng ta khám bệnh cho cái máy, để chúng ta xác định là nó hư hỏng liên quan tới cái linh kiện gì, để chúng ta có thể nắm bắt được để chúng ta tiến hành sửa chữa. Thì sau đây mình sẽ cắm điện vào và chạy thử cho các bạn xem hiện tượng của nó như nào. Rồi. Các bạn để ý cái quạt đó, quay rất là yếu rồi lại dừng, rồi lại quay đó. Khi sửa máy chúng ta rất là quan trọng cho cái việc là chúng ta phải quan sát cái hiện tượng của cái máy, cho nên nó biểu hiện như thế nào. Đó, các bạn thấy đi, quạt lại tiếp tục quay. Rồi gì? Rồi lại dừng. Đó, lại quay. Rồi. Và bo mạch đã chớp lỗi. Đây. Mình cho các bạn xem. Là gì? Đèn led này đã chớp. Đấy. Đèn led đã chớp lỗi. Vậy chúng ta sẽ check lỗi xem là gì? Nó báo lỗi là gì? Đây, mình sẽ check lỗi cho các bạn xem. Các bạn quan sát này. Vậy gì? Chúng ta check lỗi là nó ra là lỗi gì? Lỗi A6 các bạn nhé. Cái bóng cái nó hơi bị bóng nên mình phải nghiêng cho các bạn xem. Đó, chúng ta check lỗi ra là lỗi A6. Rồi. Khi chúng ta đã check lỗi ra là gì? Nó báo lỗi là lỗi A6. Vậy thì theo như cái tài liệu kỹ thuật của hãng Daikin thì lỗi A6 là lỗi liên quan tới quạt giàn lạnh. Và chính vì thế mình đã xác định là nó hư hỏng liên quan tới, tất nhiên là mình khám bệnh thì mình xác định là nó hư hỏng liên quan tới quạt hay là hư hoan tới mạch điện rồi. Thì nên là mình không tháo quạt của khách hàng về. Là bởi vì quạt của khách hàng không hư hỏng, mà mình xác định là hư hỏng ở cái gì? Ở bo mạch mặt lạnh. Thế nhưng mà mình làm video clip để hướng dẫn các bạn làm thế nào để chúng ta xác định được là gì? Khi chúng ta gặp phải một cái ban bệnh như này thì chúng ta có thể xác định được là nguyên nhân là hư hỏng cái quạt từ này. Mà các bạn biết là cái quạt từ này rất là khó khăn, chúng ta cũng không tháo mang về được. Đấy, các bạn biết là cái gì? Chúng ta chỉ có thể tháo được cái cuộn điện của nó thôi. Còn cái nam châm thì nó gắn ở trên cái gì? Cái lồng sóc này.
cái lô gió này, thì chính vì thế mà chúng ta không thể gì tháo mang về được. Chúng ta có mang cái này về cũng vô ích, chúng ta cũng không có gì để thử cả. Đó, chính vì thế mà chúng ta cần phải nắm bắt được cái gì, cái cách để chúng ta xác định sàng lọc được là nó hư hỏng thuộc về cái quạt này, cái motor quạt này. Cái này là cái quạt từ, chúng ta gọi là quạt từ, hay là nó hư hỏng cái bo mạch này, để chúng ta có cái hướng giải quyết cho khách hàng. Rồi, thì sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn là chúng ta sẽ làm thế nào để chúng ta chúng ta xác định được cái vấn đề đó. Rồi, thì đầu tiên mình sẽ giới thiệu cho các bạn nắm được cái quạt này thì nó có 6 dây. Thì các bạn để ý là có 6 dây, thì 3 cái dây mà đứng đứng cách đều nhau, xa nhau như thế này. 3 cái dây mà đứng cách xa nhau này là chân UVV kép. Đó, UVV kép. Và trên mạch in thì đây là IC công suất của nó, IC công suất điều khiển quạt và lệnh. Thì 3 chân UV kép người ta cũng để xa nhau như vậy. Đó, thì 3 chân đứng xa nhau này là chân UVV kép. Còn chúng ta sẽ để ý 3 dây mà đứng liền nhau như này là bao gồm dây nguồn cấp 5V, dây mát, dây GND và dây tín hiệu xung hen phản hồi. Đó, khi chúng ta nắm được rõ cái sơ đồ chân của nó như vậy rồi thì chúng ta sẽ có cách để kiểm tra. Rồi, đầu tiên các bạn cứ cắm trả lại quạt như bình thường. Cắm trả lại quạt, xin lỗi, chúng ta sẽ không cắm vội mà chúng ta phải rút rác quạt ra để chúng ta xác định. Thì 3 cái chân UVV kép là chúng ta không cần xác định, bởi vì là vừa lúc nãy chúng ta thấy là quạt vẫn chạy được. Đấy, nhưng nó chạy giật. Chúng ta chỉ cần xác định cho mình là các bạn sẽ dùng đồng hồ thang nhân 1, các bạn sẽ xác định cho mình cái đồng hồ mình nó không hết pin, nó không lên hết được, chỉ lên được đến số 1 thôi. Rồi, thì các bạn để ý trên cái mạch điều hòa Daikin thì các bạn thấy là nó có cái điểm người ta ghi là GND, tức là chân mát, và một điểm test point người ta ghi là cộng 5V. Người ta sẽ ghi là cộng 5V ở đây. Thì các bạn sẽ đo cho mình, đầu tiên là các bạn đo cho mình là cái chân GND này nó là cái chân nào trong 3 cái chân đứng liền này. Các bạn sẽ đo cho mình, nó là cái chân này luôn các bạn ạ, là chân đầu tiên. Chân đầu tiên mình đếm là cái chân này luôn. Nếu các bạn đếm từ tay trái sang là chân thứ 3, đếm từ tay bên trái sang thì nó là chân số 3, là chân GND này. Rồi, tiếp theo các bạn sẽ để một que đo vào chỗ chân cộng 5V này. Các bạn sẽ đo cho mình 2 chân còn lại. Mình sẽ đây chân thứ nhất này, không có gì này. Chân thứ hai các bạn thấy kim thông này. Như vậy là chân 2 là dương nguồn 5V, chân 3 là chân mát, chân GND. Như vậy chân số 1 chính là chân xung hen ở trong cái quạt này, phản hồi về cho bo mạch. Vậy thì sau đây khi xác định được cái chân của nó rồi, các cái chân cấp điện của nó rồi, là chân 1 là chân xung hen, chân 2 là dương 5V và chân 3 là chân mát. Vậy thì chúng ta sẽ tiến hành cắm cái quạt này trở lại. Chúng ta sẽ tiến hành cắm cái quạt trở lại. Rồi, chúng ta sẽ tiến hành cắm quạt trở lại như này rồi. Chúng ta sẽ tiến hành cắm quạt lại để chúng ta sẽ đo cái tín hiệu của nó. Rồi bước tiếp theo thì các bạn sẽ chúng ta sẽ cắm điện vào. Chúng ta sẽ cắm điện cho mạch điện. Rồi, này cắm điện. Chúng ta sẽ dùng đồng hồ thang đo ở thang nhân 10V DC. Chúng ta sẽ đo xem là chân mát và chân nguồn đã có 5V chưa. Ok, các bạn thấy có 5V này. Chúng ta sẽ đo, chúng ta vượt lần chân là chân 2 là dương 5V và chân 3 là chân chân 2 là dương 5V và chân 3 là chân mát. Chúng ta sẽ đo tại vị trí rác cắm này xem có 5V chưa. Rồi, các bạn thấy đồng hồ là đã có 5V. Và bước tiếp theo chúng ta sẽ đo chúng ta sẽ đo chân mát với chân xung hen.
Cái máy này đang ở chế độ chạy này. Rồi các bạn chờ tí mình sẽ tắt máy đi đã. Máy đang ở chế độ, mình vừa rút điện khi máy vẫn đang ở chế độ chạy. Rồi quay trở lại với mạch thì chúng ta sẽ đo chân mát với với chân sung hen là chân số 1. Các bạn thấy là có 5V. Lúc đấy chúng ta sẽ khi đó chúng ta sẽ sờ tay, chúng ta xoay cái lu gió. Các bạn thấy là chúng ta xoay chậm thôi thì các bạn thấy là kim lên rồi về, lên về, lên về này, lên về. Chúng ta cứ xoay theo một chiều nhất định thôi, chúng ta xoay ngược lại cũng được. Đây này các bạn này, chúng ta xoay chiều nào cũng được, không quan trọng là phải xoay chiều nào, mà chúng ta cứ xoay theo một chiều nhất định. Chúng ta sẽ thấy là kim đồng hồ chúng ta đo chân mát với chân với chân sung hen phản hồi là chúng ta thấy là kim lên rồi về không này, lên về không. Rồi như vậy là như vậy là chúng ta kết luận là sau khi chúng ta kiểm tra được như vậy thì chúng ta sẽ kết luận là cái sung hen ở trong cái quạt từ này vẫn còn làm việc tốt, giống như mình đã hướng dẫn các bạn ở các video clip trước về cách chúng ta kiểm tra cách kiểm tra sẽ hư hỏng của sung hen ở trong cái quạt, cũng như là cái điều tốc đếm từ của các cái máy giặt. Thì nếu bạn nào muốn tìm hiểu kỹ thì các bạn hãy xem video clip đó của mình đã hướng dẫn rất là kỹ cách kiểm tra sung hen ở trong các cái quạt motor quạt giặt lạnh, cũng như là trong trong các cái đếm từ của máy giặt. Thì các bạn nào muốn tìm hiểu kỹ thì các bạn xem cái video clip trước đó của mình nhé. Thế thì sau khi chúng ta đã đo đếm được sung hen phản hồi của cái quạt này còn làm việc tốt, như vậy chúng ta kết luận là hư hỏng chắc chắn không thuộc về cái quạt này, mà hư hỏng thuộc về bên mạch. Rồi sau đây mình sẽ rút điện ra, chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra. Mình sẽ rút cả giác quạt ra. Thế thì ở cái máy điều hòa Daikin RK32 này thì cái chân phản hồi sung hen này thì nó sẽ nó sẽ chỉ có một con tụ dập xung ngay tại chân vị trí này. Các bạn để ý là có một con tụ dán dập xung ngay tại vị trí này, và cái chân này nó sẽ chạy lòng vòng qua đây. Đây là mình đã lần mạch nhiều rồi, mình đã sửa nhiều rồi. Còn bạn nào mới sửa lần đầu, các bạn phải kiên nhẫn lần mạch, các bạn kiên trì lần mạch. Các bạn sẽ thấy là cái chân phản hồi sung hen này nó sẽ chỉ đi lòng vòng ở dưới này, rồi nó sẽ về đến điện trở R232 ở đây. Đây con điện trở R232 rất là vô cùng bé luôn, nằm ngay gần IC tổng. Nó chỉ đi qua duy nhất một con điện trở R232 này. Các bạn nhớ nhé, điện trở R232 nó chỉ đi qua điện trở R232. Nó đi từ vị trí rắc cắm của quạt này, chạy lòng vòng ở phía dưới này, rồi xuyên lên cái lỗ này, lên cái lỗ khoan ngay chỗ gần R11 này, rồi đi vào điện trở R232, rồi về vi xử lý ở chân thứ 30. Đó, mình sẽ đo cho các bạn xem là nó bị hư hỏng ở chỗ nào trên cái đường đi của nó từ rắc cắm về đến vi xử lý. Bởi vì chúng ta xác định là sung hen của quạt tốt thì chắc chắn là hư hỏng thuộc về mạch điện, mà hư hỏng thuộc mạch điện thì chỉ có thể là một là điện trở bị hư hỏng, hai là đường mạch gặp vấn đề. Thì chúng ta sẽ xác định xem là nó hư hỏng thuộc về vấn đề gì, và cuối cùng là hư hỏng liên quan tới IC tổng. Chúng ta sẽ, đấy là ba cái lý do chúng ta khoanh vùng ra được, và sau đây mình sẽ tiến hành đo cho các bạn. Đầu tiên chúng ta sẽ tiến hành chúng ta bước đo thứ nhất, chúng ta sẽ đo một que đo ở cái chân tín hiệu sung hen ngay chân rắc cắm của quạt. Chúng ta sẽ đo vào đầu của điện trở R232 đây. Đấy, que đồng hồ của mình là không ôm các bạn nhé. Chúng ta sẽ tiến hành đo vào đầu điện trở R232 này. Đấy, các bạn thấy là kim không lên, kim không lên gì. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đo
từ vị trí điện trở R232 này vào chân thứ 30 của IC tổng. Đó, ok. Các bạn thấy là gì? Từ vị trí R232 này đến chân thứ 30 của IC tổng là vẫn ok, vẫn thông mạch bình thường. Rồi, thật ra nếu chúng ta gì? Nếu chúng ta đo từ cái vị trí chân 1, tức là vị trí xung hen ở rắc cắm quạt này, mà đến điện trở R232 này mà nó gì vẫn thông mạch bình thường, thì chúng ta cần phải kiểm tra gì? Điện trở R232 xem nó còn sống hay đã chết. Nhưng ở đây trường hợp này là chúng ta đo là gì? Chúng ta thấy là gì? Từ chân 1, tức là từ vị trí xung hen của gì? Của rắc cắm quạt cho đến đầu điện trở R232 này là chúng ta đo là gì? Chúng ta đo đi đo lại là đều không có gì, kim đồng hồ đều không lên. Như vậy chắc chắn là cái đoạn mạch chạy lòng vòng từ cái vị trí chân 1 này cho đến điện trở R232 này gặp vấn đề. Đấy, vậy là chúng ta xác định được ngay là cái nguyên nhân là hư hỏng là cái đoạn từ cái vị trí chân 1 này đến R232 gặp vấn đề. Còn nếu từ vị trí chân 1 này đến R232 mà các bạn đo vào thấy thông mạch thì các bạn phải kiểm tra điện trở R232 xem nó còn sống hay đã chết. Ở đây mình vừa kiểm tra là mình xác định là gì? Tại vị trí cái chân 1 này đến R232 là gì? Gặp vấn đề thì chúng ta sẽ không lần xem nó bị sao nữa. Mình sẽ sử dụng một cái gì? Bây giờ mình sẽ sử dụng một cái dây điện, hay là sử dụng cái dây hút thiếc này đi, dây thiếc này đi. Rồi, bây giờ mình sẽ sử dụng cái dây thiếc. Mình sẽ gì? Ở đây thì mình đã sửa nhiều, mình đã lần mạch rất là nhiều rồi. Chính vì thế mà mình sẽ không mất thời gian để lần mạch lại nữa. Và mình rất là nắm được cái đường đi lối lại của nó. Còn nếu như bạn nào chúng ta mới tập sửa hoặc là chúng ta va chạm lần đầu thì chúng ta nên lần mạch cẩn thận để xem là đường đi của nó, đường đi đường lại của nó như thế nào thì chúng ta mới có thể nắm được. Ở đây thì mình sẽ sửa chữa nhiều rồi, mình đã mất công lần mạch rồi. Chính vì thế mà mình thuộc cái đường đi của nó, ban bệnh như nào thì mình sẽ nắm được luôn. Thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Nối bằng cái dây thiếc nó hơi khó các bạn. Đây là mình làm clip cái thời lượng nó không có nhiều nên mình làm tắt cho các bạn xem. Còn thực tế là chúng ta phải gì? Chúng ta phải một là chúng ta sẽ phải lần mạch xem là nó hư hỏng một đoạn nào, hai là chúng ta sẽ gì? Phải câu bằng dây điện. Rồi mình sẽ câu ngay tại vị trí này luôn. Rồi, mình sẽ câu ngay từ vị trí gì? Chân 1 này đến đầu điện trở R232 luôn. Rồi chúng ta sẽ tiến hành thử máy xem là nó đã làm việc được chưa. Ở đây thì mình thử làm clip cho các bạn tham khảo. Chính vì thế mình dùng dây thiếc thôi. Còn các bạn sửa chữa chúng ta không nên dùng dây thiếc. Bởi vì cái dây thiếc này nó rất dễ bị chạm trập. Nên phải hết sức cẩn thận các bạn nhé. Rồi, mình sẽ tiến hành gì? Cắm điện cho máy. Rồi, mình sẽ tiến hành bật máy. Tranh thủ mình thì cũng sẽ là gì? Vừa theo dõi chúng ta sẽ vừa đo luôn cái chân, chúng ta sẽ đo luôn cái chân gì? Chân mát GND này với cái chân xung hen này xem nó như thế nào. Đó, các bạn thấy gì? Quạt chạy luôn. Và tín hiệu xung hen là gì? Luôn ổn định khoảng tầm gần 3V. Theo như trên đồng hồ. Đồng hồ này bóng quá. Các bạn thấy là gì? Tín hiệu xung hen khi quạt chạy ổn định khoảng tầm 2,8V. Khoảng 2,8V các bạn nhé.
Rồi, ok. Như vậy là gì? Quạt đã chạy ổn định trở lại, ok như này. Mà không chạy giật giật như ban đầu nữa. Rồi, như vậy là vừa rồi mình đã chia sẻ với các bạn cách chúng ta xác định hư hỏng của một cái ban bệnh là quạt dàn lạnh không chạy của máy điều hòa Daikin RK32. Chúng ta nắm được cách làm thế nào để chúng ta xác định được là gì khi mà máy gặp trục trặc vấn đề về quạt dàn lạnh báo lỗi A6 thì chúng ta biết cách nắm được cách là xác định là hư hỏng thuộc về cái quạt từ hay là thuộc về máy điện, để từ đó chúng ta có thể có phương án là thay thế hoặc là sửa chữa cho khách hàng một cách chính xác. Rồi, giờ mạch điện đã chạy được ok như này thì mình sẽ câu lại cái sợi dây này bằng một cái sợi điện thật là gọn gàng và đảm bảo cho khách hàng. Mình cũng sẽ xin kết thúc video hướng dẫn ở đây. Một lần nữa mình cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video chia sẻ của mình. Và nếu như các bạn thấy cái video chia sẻ của mình hay và hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng cách là bấm like video, cũng như là bạn nào mà chưa phải là thành viên của kênh Điện lạnh Maichi thì hãy ủng hộ mình bằng cách là bấm đăng ký kênh, cũng như là bật biểu tượng rung chuông để nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của Điện lạnh Maichi. Rồi, mình xin kết thúc video ở đây. Hẹn gặp lại các bạn ở các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.